อะไรนี้นะฮะเรียกว่าคือว่าคีเอาไว้พูดสั้นก็ลูกกระเพื่อนหน่อยผิวแค่แล้วอะไรเพลงอะไรเล่นเพลงอะไรเนี่ยmalah tidak balai ya kan malah tidak balai Aku main dulu dari ini mati ya. Dari mati ya. Iya. Ah. View berapa? Aku bunga kan, bek. Cái mà pháo không có phải có thay à? Con là cái này là thon lên mà. À cái hai cái rửa cua à? Từ bữa hay ở hôm còn. Bữa đó kinh niệm rồi, lấy ra lấy kinh niệm.